Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các nhà đầu tư đến từ Kuwait và Nhật Bản đã đầu tư vào dự án liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn và hoan nghênh sự hợp tác tích cực, trách nhiệm của các bên đối tác liên quan của NSRP trong quá trình dự án được triển khai. Nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn đã chính thức vận hành thương mại, tạo sức lan tỏa lớn và kéo theo các ngành công nghiệp sau lọc dầu, công nghiệp phụ trợ phát triển. Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc mong muốn công ty dầu khí quốc tế Kuwait KPI phối hợp với đối tác Nhật Bản sớm triển khai giai đoạn 2 dự án nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn và tổng kho dầu thô tại khu kinh tế Nghi Sơn. Thủ tướng cam kết sẽ chỉ đạo các bộ, ngành chức năng tạo mọi điều kiện về thủ tục để dự án sớm được triển khai trên thực tế. Thay mặt các nhà đầu tư vào dự án liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn, ông Nabil Burisli, Tổng Giám đốc điều hành công ty dầu khí quốc tế Kuwait, cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp đoàn, cảm ơn sự ủng hộ, giúp đỡ của chính phủ Việt Nam từ thời điểm triển khai dự án đến khi vận hành thương mại, đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện của Thủ tướng và Chính phủ cùng các cơ quan hữu quan của Việt Nam trong quá trình vận hành dự án. Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Chính phủ đã tiếp ông Moto Hayashi, quyền Tổng thư ký Đảng Dân chủ Tự do Nhật Bản đến Việt Nam dự lễ vận hành thương mại dự án liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn. Tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh quyền Tổng thư ký Đảng Dân chủ Tự do Nhật Bản đến Việt Nam dự lễ vận hành thương mại dự án liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn, dự án biểu tượng cho mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam-Nhật Bản. Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hợp tác giữa hai nước đang ngày càng được mở rộng, đem lại hiệu quả thiết thực cho mỗi bên và đóng góp vào hòa bình và thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới. Thủ tướng khẳng định, trong sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hai nước có vai trò rất quan trọng của Đảng Dân chủ Tự do Nhật Bản và sự đồng thuận, nhất trí cao trong quan điểm thúc đẩy hợp tác giữa hai thủ tướng Việt Nam, Nhật Bản, đồng thời mong muốn tăng cường hơn nữa hợp tác thương mại, đầu tư, giao lưu văn hóa, giao lưu giữa các địa phương hai nước. Trân trọng cảm ơn sự đón tiếp của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, ông Moto Hayashi đánh giá cao sự kiện vận hành thương mại dự án liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn, đồng thời bày tỏ tin tưởng vào thành công và sự mở rộng của dự án trong thời gian tới. Qua đó, tiếp tục đóng góp vào việc thúc đẩy tình hữu nghị và hiệu quả trong quan hệ hợp tác Việt Nam-Nhật Bản.